ta sẽ đục thêm cái lỗ ở phía bên tay phải.
bằng nó chảy máu tiếp. Mọi người sẽ thấy là sau khi mà thay cái ven nằm đây, cái ven, rồi sau đó là mình sẽ đi các cái đường ống của cái ven, đi cái đường ống. Ống chạy từ cái hệ thống nó, rồi ở đầu là nó sẽ đi vô trong này. Nó qua cái hệ thống chính mà nãy giờ chúng ta làm đó, thì nó qua cái hệ thống chính rồi nó đi qua cái này. Sau khi chúng ta connect hết rồi thì chúng ta sẽ mở ra, rồi chúng ta sẽ thử cái đường ống ven. Cái đường ống này thì Cưng dùng nó là chạy ở trên trần nhà. Bây giờ đây là nó đem nó đấy, thì có thể là mình có thể mình chạy nhiều hướng thôi. Có thể là mình chạy bên hông của cửa, nó chạy ra cái nó bớt lại bớt. Có thể mình chạy theo cái hông cửa sổ, hoặc là ở trên trần, hoặc là ở phía dưới tùy theo. Nhưng mà ở dưới này là Bayman nên là tôi mới dùng nó là nó chạy ở phía trên trần nhà, nó dễ hơn là mình đưa xuống đó, thì mình mất công mình phải cắt cái gỗ nữa. Thì thường người ta chạy trên trần nhà thì người ta đi theo cái hướng với Bayman, người ta thường chạy trên cái trần của cái phía trên này. Có ai mà ở dưới Bayman mà chúng ta chạy theo cái hướng của cái quơ, chừng nào mà ở trên lầu á thì chúng ta lại thường là chúng ta chạy trên cái quơ. Còn ở đây á, trên cái quơ là trên cái tường này, đó, rồi ba